Mời quý vị và các bạn cùng xem nhân tôi chép phim tại bảng. Thưa quý vị và các bạn, em bên trái bộ rất to và có đòn khóa rất nhanh. Em bên phải cũng là một em họa mi chiến rất là khủng. Vâng, và vừa nói đến đòn khóa thì em bên trái đã đạp ngay vào mặt em bên phải rồi, rất nhanh ạ. Quý vị và các bạn có thể nhìn thấy đánh ở trong trường hợp này là không được cân bằng cho lắm, bởi vì là cái đồng của em bên trái không phải là đồng chiến. Phía đằng trước cửa có một cái cầu cong cong, cái cầu đó như một cái cầu thang, chính vì vậy mà chim ngồi đánh sẽ bị thọt chân lên đấy và chọc lông đuôi vào đấy, và thế đá sang cũng rất là khó. Tuy là như vậy nhưng mà em họa mi này rất nhanh nhẹn và đã đá được ngay một cú đá vào mặt của em bên phải, đang bóp mặt em phải rất chắc chắn. Vâng, bên phải cũng rất là lì đòn và chịu đòn rất tốt. Chim này là chim của dân bản, hoàn toàn chưa có tay người chơi, thưa quý vị các bạn. Vâng, em bên phải đã phá được đòn khóa rồi, nhưng mà không bỏ chạy, cũng rất là gan lì, tiếp tục lao vào đánh luôn. Bên phải cũng rất bản lĩnh. Vâng, thưa quý vị các bạn, nếu quý vị các bạn mà cho chim đánh tập luyện tốt và đánh ở một cái lồng chiến cân bằng thì chim sẽ phát huy hết được sức mạnh cũng như là phát huy được hết đòn lối. Còn trong trường hợp này cũng chỉ là thử để tạm thời thôi. Vâng, có lẽ là cũng sẽ phải alo alo. Con này 2,6 triệu ấy. Và chưa có ấy ạ. Vâng. Ọc. Quý vị và các bạn thân mến, trước mắt quý vị và các bạn đang một em họa mi chiến bộ trên 70. Hôm qua đi thử ở trong bản thì em nó đánh ở lồng bên trái, tôi thử đánh ở lồng bên trái rất tốt, chim rất sung và rất phong độ. Đây, cái lông này đánh lông đuôi nên là gãy cây rét rồi, đánh lồng thổ, lồng dân tộc nhiều, móng mèo, chân vàng, chân tay, chân và lông vẫn còn rất bẩn bởi vì chưa được tắm. Chim chưa qua khai thác qua lại đã đứng lông rồi. Chim bộ trên 70 vẫn gầy thôi, bởi vì ăn toàn cám gà không đủ chất, nhưng mà thái độ rất tốt. Vâng, lúc nào up lên mạng tôi sẽ up cùng với video thử trong bản để quý vị và các bạn cùng quan sát. Chim vừa được mang về đến nhà hôm qua, ngày hôm qua được nghỉ, chiều tối hôm qua rồi mang về đến nhà, và hôm nay đã hoan ngày rồi.